Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Black Clover đang đến giai đoạn cao trào khi sau bao lâu chờ đợi thì cuối cùng ác ma triệt ma pháp, thanh niên vàng trong làng bí ẩn đã xuất đầu lộ diện. Khá bất ngờ bởi ngay khi vừa được Asta lôi đầu ra ngoài, hắn đã nói rằng rất lâu rồi ta mới được trở lại thế giới con người. Cũng có nghĩa là trước đây Kun đã từng tồn tại ở nhân giới rồi. Đây là thông tin rất quan trọng. Nó sẽ liên kết một cách rõ ràng cốt truyện Black Clover từ trước đến nay. Cùng với đó là hàng loạt giả thuyết thú vị sẽ xuất hiện trong video phân tích chương 267 Black Clover này. Hãy cùng nhau tìm hiểu tiếp nhé anh em. Đúng như những gì chúng ta đã dự đoán, kẻ đó với ác ma lần này của Asta cực kỳ khó khăn, mất một cánh tay, mất đi sức mạnh triệt ma pháp, nên thông não chi thuật sẽ là phương án hoàn hảo nhất để giải quyết vấn đề. Ở đầu chương 267, Kun đã xuất hiện hoàn chỉnh, toàn bộ khuôn mặt hắn có hình thù rõ ràng với mái tóc bạc, ánh mắt lươn lẹo, nụ cười nham hiểm và đặc biệt là nó rất giống với Asta. Tuy nhiên thứ khiến chúng ta chú ý nhất là cánh tay phải của Kun cũng chính là cánh tay Asta có được sau khi thực hiện khế ước. Nó khác hoàn toàn với phần còn lại của cơ thể hắn. Điều đó có nghĩa là bản chất của khế ước là bất kỳ bộ phận nào Asta trao cho Kun sẽ trở thành bộ phận của hắn. Vậy khuôn mặt đẹp trai phiên bản nham nhở này từ đâu mà ra? Sau khi nhìn thấy hình dạng thực sự của người bạn thân thiết, Asta không khỏi bàng hoàng. Nhưng khác với ý định ban đầu của Nash là một trận chiến thì não cơ đã nhanh trí chuyển chủ đề sang một cuộc nói chuyện. Cậu chân thành, không phải là rất chân thành, bày tỏ lòng biết ơn đến Kun vì đã nhiều lần gián tiếp cứu Asta và nhiều người khác nữa. Thế nhưng đối với Kun, màn múa lửa của Asta chẳng thể nào lay động được hắn. Tất cả những gì thanh niên quan tâm lúc này chính là trận tử chiến kia, và cao thủ thường hay tranh thủ. Sau khi nghe Asta mải mê kể về kỷ niệm lần đầu tiên gặp mặt, về những lời ôm ấp tâm sự xuyên trận chiến, rồi cả anh em một nhà thì không nên đánh nhau các thứ. Mặc kệ tất cả, Kun từ dân chơi hắc ám nhanh chóng trở thành dân chơi kiếm thuật khi triệu hồi sát quỷ kiếm từ cỏ 5 lá, truyền hắc khí vào đó và nhiệt tình bèm Asta. Hãy bàn một chút về những thanh kiếm triệt ma pháp. Tại sao Kun có thể triệu hồi sát quỷ kiếm ra một cách tỉnh bơ như thế? Chúng ta được biết ác ma cực kỳ nhạy bén với cỏ 5 lá. Tại sao trong trường hợp này hắn không đoạt luôn cỏ 5 lá từ Asta? Trước đây Jared cũng từng rất dễ dàng làm điều tương tự với Patry. Chính vì vậy tôi nghĩ rằng Kun chỉ lấy được những thứ thuộc về hắn. Từ đây có hai giả thuyết được đặt ra về thân phận của ác ma này. Đầu tiên dựa vào câu nói ở đầu chương, rất lâu rồi ta mới trở lại nhân giới, có nghĩa là trong quá khứ hắn từng xuất hiện ở thế giới con người. Trước đây chúng ta từng thấy Asta có thể tạo ra những vũ khí triệt ma pháp bằng cách truyền hắc khí từ cánh tay phải của cậu nhóc. Vì vậy một lần nữa tôi đưa ra giả thuyết chính Kun là người đã tạo ra những thanh triệt kỷ kiếm, và sau khi hắn biến mất, chúng đã thuộc về Lich. Trong chương này Kun chỉ đơn giản lấy lại những gì từng thuộc về hắn mà thôi. Tuy nhiên có một câu hỏi rất thú vị, đó là triệt quỷ kiếm sẽ hút mana của bất kỳ ai tiếp xúc với nó. Nhưng tại sao Lich lại hoàn toàn miễn nhiễm với điều đó? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta sẽ cùng nhau quay lại chương 205. Trước khi bị Nero phong ấn, Jared đã nói rằng hắn sẽ chờ đợi trong linh hồn có 4 lá và gây rắc những tuyệt vọng vào thời đại cả Lumire và Nero không còn sống. Đó là một sự thật rất thú vị. Có 4 lá thường được biết là cực kỳ hiếm, nó chỉ trao cho những ai có tố chất thiên phú và là những người có tiềm năng lãnh đạo. Và giờ đây chúng ta đã biết thêm được một điều là nó còn ẩn chứa một linh hồn nữa. Điều đó cũng giải thích lý do vì sao ác ma không thể biến cỏ 3 lá thành 5 lá mà chỉ quan tâm tới 4 lá, bởi khi bọn chúng gieo rắc nỗi tuyệt vọng lên chủ nhân 4 lá, linh hồn bên trong cuốn sách sẽ biến đổi và nó trở thành cuốn sách dành cho ác ma. Nhưng tại sao tớ lại nhắc đến điều đó ở đây? Đó là kế hoạch của Jared. Hắn đã dựng sẵn kịch bản với nhân tố chủ chốt là linh hồn trong cỏ 4 lá. Ác ma là những sinh vật rất nham hiểm và thông minh. Jared làm được thì Kun cũng sẽ làm được. Chính vì thế việc Lich sử dụng được triệt quỷ kiếm có thể cũng vì một cấm thuật liên quan đến cỏ 4 lá do chính Kun thực hiện. Tại sao trong video trước tớ từng đưa ra luận điểm đây là tai của tộc Elf chứ không phải là tai ác ma? Cũng chính vì giả thuyết này, tức là Kun từng có mối liên hệ nhất định với tộc Elf, và với lý do nào đó hắn đã thi triển một cấm chú rằng những ai có dòng máu Elf và sở hữu cỏ 4 lá sẽ sử dụng được triệt quỷ kiếm của chính hắn ta. Khá là thú vị phải không nào? Giả thuyết thứ hai sẽ đối lập hoàn toàn với giả thuyết đầu tiên. Theo đó chúng ta được biết Lucifer từng nói rằng hắn không hề biết đến sự tồn tại của ác ma triệt ma pháp. Kun cũng từng gọi Jared là tiền bối, tức là hắn tự xem mình là thế hệ sinh sau để muộn. Và việc Lucifer không nắm được thông tin từ ác ma Kun rất có thể là vì thanh niên trẻ trâu này không được sinh ra ở Minh Phủ, hay nói cách khác hắn là sản phẩm của nhân giới. Trong thế giới Black Clover, Elf được xem là chủng tộc được mana ưu ái, trong đó thủ lĩnh của họ Lich là người được đánh giá cao nhất về tiềm năng pháp thuật với cỏ 4 lá trong tay. Cuốn sách 5 lá của Asta được thức tỉnh khi Lich trong trạng thái căm hận tột độ với nhân loại. Còn nhớ sau khi Lumire nghe tin và chạy ngay đến chỗ Lich,
Ma Pháp Vương đã nhận thấy thủ lĩnh này đang ôm Theta trên tay. Vào thời điểm đó có 5 lá đã được hình thành. Chính vì thế rất có thể cùng với sự căm hận tột độ nhân loại và trong nỗ lực thi triển một loại cấm thuật nào đó để cứu vợ con, Lich từ một người được mana ưu ái đã vô tình tạo ra Khun, kẻ thù của mana. Cũng vì thế Khun mới sở hữu ngoại hình có phần khác biệt so với những ác ma khác và còn có thể sử dụng được những thanh Triệt Kỷ kiếm từ Lich. Quay trở lại với chương 267, chứng kiến Asta đang combat mà cứ lả lơi tán tỉnh đối phương, Nuts nhanh chóng xúc lại tinh thần cho thằng đệ. Anh nói rằng đây là trận chiến sống con, nếu Asta muốn có sức mạnh cậu buộc phải chiến đấu và chiến thắng, còn nếu thất bại Khun sẽ chiếm cơ thể cậu nhóc và sau đó thì sẽ không còn sau đó nữa. Nhận thấy lời khuyên đó chưa đủ đô, Nuts chỉ về hàng ngàn chiếc đầu lâu treo trên tường và nói rằng đấy là nơi yên nghỉ của những thằng không làm mà đòi có ăn. Nghe những lời đó, Asta không khỏi bất ngờ vì biết cái nghi thức triệu hồi ác ma này thực chất là một cấm thuật và con người dĩ nhiên là không nên đụng chạm đến những ma pháp như thế. Bức ảnh này đã nói rõ ràng mục đích của căn phòng bí ẩn, nó là nơi con người chế ngự và ràng buộc ác ma. Dựa vào số lượng những chiếc đầu lâu trên tường, chúng ta có thể biết là có rất nhiều người từng đến nơi đây để tìm kiếm sức mạnh và thất bại. Cũng có nghĩa là ngoài Hắc Tam, Nuts và Asta, đâu đó ngoài kia vẫn có những ám chủ khác, và để có lượng đầu lâu khủng như vậy, căn phòng này rất có thể đã tồn tại hàng trăm ngàn năm lịch sử. Trước đây khi Jared lần đầu tiên xuất hiện, Lombre đã nói rằng ông biết đến ác ma qua một cuốn sách. Trên bàn làm việc của Dante ở Space, chúng ta cũng từng thấy một tấm ảnh miêu tả cụ thể cây Killer Force. Đặc biệt hơn là trong kho tàng tri thức 1200 năm của Lolopachica, cây chết chóc cũng được miêu tả một cách rất chân thực. Và sự tồn tại của căn phòng này đang chứng tỏ rằng trong quá khứ rất lâu về trước, con người từng có những nghiên cứu nhất định về ác ma. Họ tìm cách lập khế ước với chúng và rất có thể đã từng triệu hồi Killer Force. Jared là kẻ đã thoát ra từ lần triệu hồi đó. Cũng chính vì vậy, Khun gọi hắn là tiền bối, trong khi ác ma khẩu nghiệp không hề biết chút gì về tên hậu bối trẻ trâu ấy. Đó cũng là những hình dung của tớ về trang lịch sử bí ẩn của vũ trụ Black Clover. Tuổi trẻ như những tấm chiếu mới, bởi chúng chưa từng trải. Rõ ràng Asta chưa nhận ra hoàn cảnh hiện tại của mình. 7 ngày nữa thế giới sẽ diệt vong. Yami thì đã bị bắt, sẽ chết trong 3 ngày nữa. Thời gian quá gấp rút và ở tình thế này, muốn có sức mạnh buộc phải đi đường tắt. Cấm thuật chính là giải pháp tốt nhất hiện giờ. Nuts cũng khuyên Asta rằng đời không như là mơ. Đây là thực tế mà một người không có ma pháp như cậu nên chấp nhận. Hơn nữa ác ma là những sinh vật vô cùng tàn bạo và không thể giải quyết bằng cách chỉ nói chuyện. Tất cả những gì Asta nên làm lúc này là chiến đấu nhiệt tình với Khun. Ở bên kia chiến tuyến, Khun vẫn đang miệt mài tấn công. Cũng giống như Nuts, hắn đồng ý rằng ác ma là những sinh vật xấu xa và ác độc nhất. Rất bất ngờ bởi từ trước đến nay, lần lượt Jared, Lucifer, Magicula đều luôn miệng coi con người như loài hạ đẳng, đáng bị diệt vong, trong khi ác ma là loài thượng đẳng, những đấng cai trị. Thế nhưng cũng là một ác ma nhưng Khun lại có suy nghĩ hoàn toàn khác. Đâu đó trong hắn là sự căm thù với ác ma. Điều này có thể là do Khun đã trở thành thứ mà hắn không muốn, hoặc hắn ta đã chịu đựng một quá khứ không mấy tốt đẹp với ác ma ở Minh Phủ. Việc Lucifer coi thường và không biết đến sự tồn tại của Khun có thể liên quan đến điều này. Tuy nhiên Asta cảm nhận rằng, khác với Jared, Khun không hề xấu xa. Những đòn tấn công của hắn không chứa ác ý, và sự chân thành ấy của Asta đã thức tỉnh được ác ma triệt ma pháp. Những lời Asta nói khiến hắn nhớ về quá khứ, nơi có một người phụ nữ từng nhận định ngươi không phải là người xấu. Nếu anh em nhìn vào tấm ảnh này, sẽ thấy sự tương đồng không hề nhẹ giữa mẹ Asta và người phụ nữ kia cả về trang phục lẫn màu tóc. Vì thế 96,69% cô nàng này chính là mẹ Asta phiên bản còn thanh xuân. Dựa vào lời nói của người phụ nữ, chúng ta có thể nhận thấy trong quá khứ Khun rất có thể từng bị coi thường và kỳ thị. Đó cũng chính là lý do vì sao hắn ghét hệ thống phân cấp ác quỷ của Lucifer. Và việc một con người nhận định Khun không xấu xa đã để lại ấn tượng mạnh mẽ, khắc sâu vào tiềm thức hắn. Chúng ta cũng nhận ra đối với Khun, mẹ Asta thực sự rất quan trọng. Điều đó giải thích lý do vì sao hắn ta nổi giận với Dante ở biên giới khi nhớ về vết thương của bà ấy. Cũng rất có thể chính Dante là người đã giết mẹ Asta 16 năm về trước. Vậy là dù chưa hoàn thiện, chúng ta đã có thể liên kết hầu hết về quá khứ của Khun và Asta. Sự kiện đầu tiên đó là Khun có mối liên hệ nhất định với thủ lĩnh tộc Elf Lich. Sau đó hắn ta gặp gỡ và có sự gắn kết với mẹ Asta. 16 năm trước khi Hắc Tam phát động cuộc nội chiến ở Space, mẹ Asta bị thương và qua đời. Để cứu Asta, Khun đã mang cậu bé đến Hage. Thật trùng hợp khi ở thời điểm đó Juno cũng được mang đi lánh nạn ở Clover. Vì là người đến sau nên Khun đã mô phỏng lại toàn bộ trang phục và nét chữ viết tên của Juno cho Asta.
Sau khi làm những điều trên, hắn tiếp tục chờ đợi Asta lên 15 tuổi và khi đến thời điểm đó, Khun đã dùng khả năng của hắn để triệu hồi cỏ 5 lá của Lich. Cứ thế Khun ở bên cạnh Asta và thúc đẩy cậu phát triển sức mạnh qua từng trận chiến. Đó cũng chính là lý do vì sao khi cha Gordon sử dụng ma pháp để phát hiện các lời nguyền, Asta đã không có dấu hiệu bất thường nào, bởi đơn giản rằng cậu nhóc không hề bị nguyền rủa. Sự tác động của Khun với Asta từ nhỏ có thể cũng ảnh hưởng đến độ trâu bò Lydon của cậu bé, kể cả là sự khác biệt về suy nghĩ trong công lý của cậu nhóc. Nói cách khác, đúng như Khun từng nói, hắn là người thân thiết nhất với Asta. Khi nhìn nhận rõ ràng hơn, chợt nhận ra Khun và Asta giống như Venom phiên bản ma pháp. Cả hai đều là những kẻ bị khinh thường miệt thị, cùng sở hữu những tố chất kỳ dị đã đến với nhau, gặp nhau và là của nhau. Chính những sự tương đồng đó sẽ khiến hai thanh niên này có sự đồng cảm. Hơn nữa trước đây Khun tỏ ra rất ghét Lucifer, nên chắc chắn kèo thu phục cửu vĩ, ý nhằm kèo thu phục ác ma này của Asta sẽ thành công. Bên cạnh đó có một điều khá thú vị mà tớ từng muốn phân tích nó trong video phần 2 của chương 266, nhưng vì một vài lý do cá nhân nên tớ sẽ gộp giả thuyết đó vào video này. Đó là anh em có nhận ra Khun chỉ có 2 sừng, trong khi trạng thái này của Asta có tới tận 4 chiếc. Sẽ có nhiều anh em nghĩ rằng khi Asta nhận được sức mạnh ở trận chiến với Dante, cậu nhóc trong vô thức đã bước chân vào lãnh địa cấm thuật nên mới mọc thêm 2 chiếc sừng nữa. Nhưng trước đây Nero từng khẳng định tác hại của cấm thuật sẽ tồn tại vĩnh viễn. Chiếc sừng của cô bé là minh chứng rõ ràng nhất cho điều này. Vậy tại sao khi trở lại hình dạng con người, sừng của Asta lại tiêu biến mất? Trong chương 266, Nas đã nói rằng cho đến thời điểm này, Asta chỉ mới sử dụng được một phần rất nhỏ từ sức mạnh của Khun. Lượng sức mạnh ấy cho phép não cơ kích hoạt hắc hình và chỉ có một chiếc sừng. Hơn một năm từ khi sở hữu cỏ 5 lá, chỉ có một lần duy nhất Asta đánh mất lý trí vì cám dỗ sức mạnh. Đó là trong trận chiến với Dante ở biên giới. Vì vậy tôi nghĩ rằng chính sự hợp nhất giữa Asta và Khun đã tạo ra trạng thái 4 sừng này. Hay nói cách khác, chính sự kết hợp với Asta mới kích hoạt được tối đa sức mạnh của Khun. Triết ma pháp là năng lực rất mạnh mẽ nhưng đặc biệt kén chọn chủ nhân, bởi nó chỉ phù hợp với những ai không có ma pháp. Trong thế giới Black Clover, từng xuất hiện 2 cậu nhóc không có ma pháp, một ở Space và một ở Clover. Có nghĩa là Asta không phải là hàng độc có 102, nhưng cậu là mặt hàng hiếm có khó tìm. Thế nên sẽ giật sao nếu việc Asta ra đời không phải ngẫu nhiên, mà đã có sự sắp đặt sẵn để kết hợp với ác ma triệt ma pháp. Đó là câu chuyện về mối liên hệ giữa Khun và mẹ Asta. Rất có thể chúng ta sẽ được chứng kiến ở chương 268. Và vừa rồi là tất cả những thông điệp tớ muốn gửi gắm đến anh em trong video này. Cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki. Bye!